kem Mousse. Đầu tiên thì mình có 4 chanh leo, 5 cái ly, 2 cái muỗng dây và 1 kem đồ. Ở cái máy đánh trứng nha. Chúng mình bắt đầu làm nhé. Đây là chanh leo mà mình đã cắt sẵn rồi, bây giờ mình sẽ đổ cho vào chén. Khi mà mình đã lấy nước cốt của chanh leo xong rồi thì mình sẽ rây vào chén nhanh như với chân. Rây vậy. Mình thấy chưa hết cái chỗ lồng này và chỗ trên dây lồng khỏi nha. Bây giờ mình sẽ cho cái này vào độ lạnh 3 giờ đồng hồ. 1, 2, 3. Đây là kem Mousse trên dây, còn đây là kem Mousse bình thường của mình. Xin chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại lần sau. Hãy cho một like và đừng quên đăng ký.